Xin chào tất cả các bạn. Mới xem đá banh Việt Nam đá với Nhật Bản xong, thua sát sao này hơi buồn, hơi tiếc một chút xíu. Buồn hơn nữa là tối nay là mấy anh em lớp triển khai là xin phép là nghỉ để cổ vũ Việt Nam đá, nhưng mà cuối cùng thì nghỉ để xem, để cổ vũ, nhưng kết quả không được như ý muốn, thì tính ra thì cũng buồn. Để giảm bớt cái buồn này, góp phần giúp cho các bạn là phần nào nguôi ngoai, thì mình cảm thấy là rảnh rảnh một chút xíu thôi, mình làm một cái clip nó bất chợt thôi, một ý tưởng nó đến bất chợt thôi, một cái nội dung ngắn để mình chắc chắn một điều là các bạn xem clip này xong thì các bạn cũng sẽ nguôi ngoai bớt cái nỗi buồn mà Việt Nam thua trận, và thậm chí là xem clip này xong các bạn chắc còn cười tủm tỉm nữa cơ, ai cũng sẽ cười thôi. Những bạn mà chưa biết nhiều về Revit, hoặc là có biết Revit cơ bản rồi nhưng mà chưa sâu lắm, thì các bạn xem clip này xong các bạn sẽ cười tủm tỉm suốt thôi, tại vì ôi những cái li ti này sao không ai nói. Còn những ông mà đã biết nhiều về Revit rồi, nói chung là rành rẽ rồi, chùm sò rồi, xem clip này của tôi thì chắc là mấy ông cũng ngồi cười ha ha ha, tại vì kêu sao những cái nội dung bé tí ti này cũng làm clip hướng dẫn nữa, buồn cười quá chẳng hạn như thế. Thì miễn sao là mọi người cười thì mình đạt được cái mục đích của clip này rồi nha. Cái clip này chỉ mang mục đích là mang đến cái tiếng cười, hy vọng là mang đến cái tiếng cười cho các bạn sử dụng Revit sau cái kết quả không được như ý muốn của đội tuyển Việt Nam nha. Phần nào hy vọng là cứu vớt lại được cái buổi tối của các bạn. Xem một cái clip ngắn trước khi đi ngủ. Rồi, đi vào trong cái nội dung cụ thể của clip, thì clip này mình nói về vấn đề gì? Clip này mình sẽ nói về một số cái thao tác mang tính chất là tiểu tiết nhỏ nhỏ mà có khi các bạn sử dụng Revit nhưng mà các bạn không để ý. Nhưng mà những cái tiểu tiết nhỏ nhỏ này sẽ giúp cho cái việc mà các bạn khống chế cái mô hình Revit, điều khiển nó một cách thông minh hơn, linh hoạt hơn, và tất nhiên là nó làm cho hiệu suất công việc của bạn nó sẽ nhanh hơn rất là nhiều nhé. Rồi chúng ta đi vào trong nội dung cụ thể. Thì những cái nội dung ở đây xoay quanh những vấn đề đó là cái sự gắn kết giữa các đối tượng với nhau ở trong một cái mô hình Revit trong công trình của các bạn. Chúng ta có bao nhiêu cái sự gắn kết ở trong này. Rồi, sự gắn kết đầu tiên đó là cái sự gắn kết giữa hệ cột với lại lưới trục. Thì các bạn sẽ để ý một cái chuyện là khi các bạn cần thay đổi, các bạn có một cái công trình có hệ lưới trục cơ bản như thế này, và có những cái cột, tất nhiên rồi, ở những cái vị trí này có những cái cột. Đây mình có vẽ những cái cột vào đây. Để cho nó dễ nhìn hơn thì mình sẽ đưa cái vật liệu cột này sang cái chắc là đưa sang cái vật liệu về dạng tô màu nha. Bê tông, mình không nhớ là trong cái file tạm này thì mình đặt tên cái vật liệu là gì nữa, thì tất nhiên là trong này rồi bê tông cốt thép. Trong này cái file này mình đang dùng là một cái file tạm để làm những clip linh tinh phục vụ các bạn, cho nên là các cái hệ thống quản lý trong này lung tung hết cả, các bạn thông cảm nha, không phải là mình thực sự là mình muốn như thế đâu, qua dòng đời đưa đẩy thôi, làm cho cái file này trở thành nó giống như một cái file rác vậy. Filter, check none, structural column, rồi đổi vật liệu cho nó. Sang bê tông, rồi ok, nó tô đèn rồi đó. Thì việc đầu tiên đó là cái quan hệ giữa cột với lại hệ lưới cột. Các bạn để ý là khi các bạn di chuyển cái hệ cái lưới của lưới cột đi thì cái cột này sẽ tự động di chuyển theo, thường là như thế nha. Xin lỗi. Đó. Nhưng mà trong trường hợp mà các bạn đi quá như thế này thì nó sẽ không đi cùng lại, các bạn di chuyển về nó không đi cùng lại nha. Giờ muốn đi cùng lại làm gì? Chúng ta sẽ kéo cái ông này qua. Đó. Và bây giờ để ý nha. Đó, các bạn thấy di chuyển nó sẽ như thế này. Đây. Ok chưa? Thì cái vấn đề này nó là cái vấn đề vì sao? Vì những cái cột này các bạn khi vẽ các bạn để ý này, nó có một cái thông số nhỏ nhỏ ở đây. Move with grid, đó là chúng ta sẽ di chuyển nó theo lưới cột. Nếu như các bạn bình thường thì các bạn vẽ mặc định nó tự động nó bật cái này đó, cho nên là nếu như các bạn mà tắt cái cột này đi, đó bây giờ các bạn di chuyển cái lưới này nha,
thì nó sẽ không có ăn theo nữa. Là một cái vấn đề nữa là cái hệ cột này mình vẽ theo cái kiểu là CL nha, mình vẽ theo kiểu quét grid. Cho nên là khi mà các bạn để ý là các bạn thấy ban nãy, ví dụ như bây giờ chúng ta lại đưa lại cái này nha. Rồi lại đánh dấu lại trong này là move grid. Cho nên là nếu như mà cái này nó đi ra khỏi cái giao lưới cột thì bây giờ quay ngược lại thì di chuyển ngược lại thì chỉ các bạn thấy chỉ có mỗi grid này đi lại thôi, chứ nó không có đi cả cái cột nha, tại vì nó mất cái điểm giao này rồi. Muốn đi lại thì làm như ban nãy là kéo ra. Như vậy thì cái quan hệ giữa cái cột với cái grid này nó thể hiện qua một cái move và quick grid. Cho nên là ít khi chúng ta phải làm cái chuyện là chúng ta align cái cột này vào cái lưới và chúng ta khóa lại lắm. Ít khi chúng ta phải làm cái chuyện đó lắm, thì chỉ trừ trường hợp mà cái cột này các bạn muốn nó khống chế theo cái lưới này. Ví dụ như bây giờ các bạn chỉ muốn là thử xem là cái khống chế theo cái lưới này thôi và không phụ thuộc cái lưới này. Như vậy thì các bạn chỉ cần align cái dãy cột này theo cái lưới này thôi. Còn lại cái việc mà nó có giao cắt với lưới kia hay không thì tùy nha. Rồi, đó là cái thứ nhất, cái nhỏ nhỏ thứ nhất. Chắc là các bạn ít khi để ý những cái vặt vãnh tụ muộn như vậy nha, thì mình nói ở trong clip này cho các bạn biết. Rồi cái thứ hai, để cho các bạn có thể là điều chỉnh cái mô hình của mình, nó khống chế cái mô hình nó nhanh hơn, thì các bạn nên giữ cái constraint, tức là khóa cái tường vào trong cái lưới cột. Hoặc để làm gì? Để chúng ta có sự thay đổi gì chúng ta sẽ thay đổi nó nhanh hơn. Ở trong trường hợp này, nếu như chúng ta cần phải thay lưới cột thì rõ ràng là chúng ta khi mà nó di chuyển, ta phải di chuyển cả tường theo, nó rất là phiền phức, thêm một cái thao tác. Và thường thì các bạn khi vẽ thì có khi các bạn cũng là ngại khóa những cái này lại với nhau, nhưng mà mình nghĩ thì các bạn nên, để tăng hiệu suất công việc lên, các bạn nên mạnh dạn khóa các đối tượng vào, đặc biệt là những cái đối tượng các bạn đã đó là những cái đối tượng mà các bạn đã chốt rồi, chắc chắn, ví dụ như tường ngoài là chắc chắn là phải có cái tường ngoài này rồi, thì các bạn khóa nó lại, align nó vào và chúng ta khóa nó lại. Ví dụ như cái tường bao này chắc chắn là có rồi, đúng không? Chúng ta sẽ khóa lại. Và cái tường này chắc chắn là nó đi theo cái cột này, chúng ta khóa lại. Chẳng hạn cái tường này chắc chắn là đi theo cái cột này, thì chúng ta khóa nó lại thôi. Đó, nếu như vậy thì khi mà các bạn những cái tường nào các bạn đã chắc chắn rồi, thì các bạn những cái đối tượng nào các bạn đã chắc chắn là cái vị trí của nó phải đi theo cái đối tượng này rồi, thì các bạn khóa lại. Thì như vậy thì cái việc quản lý mô hình của bạn nó sẽ nhanh hơn. Khi các bạn cần chỉnh sửa gì đó, chỉnh sửa về mặt kích thước, chỉnh sửa về vị trí lưới cột, các bạn còn muốn thay đổi thêm một cái gì đó nữa chẳng hạn như thế, các bạn muốn thay đổi cái này, các bạn muốn giãn cách nó ra xa nhau hơn. Những cái tường này ở giữa thì mình chưa có thay đổi nha, mình chưa có align nó với nhau, nên các bạn thấy là nó còn di chuyển tự do này. Đây, mình sẽ align nó lại và khóa nó lại. Ok, chúng ta có một cái cửa ở đây. Thì khi mà các bạn khóa đối tượng lại thì cái việc khống chế mô hình của bạn nó sẽ dễ dàng hơn, nó sẽ thoải mái hơn. Rồi các bạn mạnh dạn nha, mạnh dạn khóa nha. Đó là cái nội dung thứ hai mà mình muốn truyền đạt đến với các bạn, một trao đổi với các bạn là đúng hơn là trao đổi nhé, vì cái này là cái kinh nghiệm khi làm việc thôi. Rồi đến cái nội dung thứ ba, đó là một cái công cụ mà hết sức là quen thuộc với các bạn, mà mình cảm thấy là hình như các bạn mình không biết nha, mình không biết, xin lỗi, mình không biết, nhưng mà khi các bạn nhưng mà thông thường cái thói quen thông thường là khi làm thư viện thì mới dùng, còn trong triển khai hồ sơ hay là trong vẽ thực tế và ít dùng, nhưng thực ra thì nó lại rất là hữu dụng. Đó là cái công cụ EQ. Ví dụ như ở đây mình muốn là cái khoảng cách từ đây đến đây là luôn luôn nó đều nhau, thì mình sẽ di chuyển cái này, di chuyển cái này, bấm cái này. Và các bạn có thể bấm luôn, chúng ta sẽ bấm luôn EQ ở trong cái mô hình này. Như vậy thì bằng cái cách mà các bạn làm EQ như thế này thì luôn luôn bảo đảm là ba cái lưới cột này dù các bạn có thay đổi gì đi chăng nữa thì nó vẫn là xin lỗi nha, cái này nó đang đi quá xa so với lưới cột đó, cái này nó đang đi quá xa so với lại hệ lưới cột. Rồi ok, nếu như để đảm bảo sau khi các bạn EQ thì tất cả mọi thứ nó đều co giãn theo. Nhưng mấy ông tường này chúng ta chưa có khai báo gì hết thì nó sẽ không đi theo, là chuyện của nó thôi. Và cái EQ này có một cái nhỏ nhỏ, không biết các bạn có để ý không, đó là nếu như các bạn muốn EQ, các bạn muốn hiển thị chữ EQ thì các bạn hiển thị, còn nếu như các bạn muốn là hiển thị ra cái
giá trị thì các bạn sẽ hiển thị đây. Và tất nhiên khi các bạn hiển thị giá trị thì các bạn có thấy chữ EQ ở đây đó, có nghĩa là những cái này chắc chắn là sẽ đều như nhau. Rồi bây giờ thêm một cái nữa, bây giờ giữa những cái ông này lại có một cái ông, các cái ông vách ngăn chia chẳng hạn như thế, và các bạn muốn cái này nó đều nhau thì các bạn có thể là align nó vào cái trục này, thì chắc chắn là khoảng cách từ đây đến đây nó đều nhau. Nhưng bây giờ giả sử ở đây chúng ta có thêm một cái bức vách nữa chẳng hạn như thế, chúng ta chia phòng mà chúng ta muốn khoảng cách từ đây nó đều nhau thì chúng ta lại dùng một cái thước đo khác, chúng ta đo từ tim này nhá, sang cái cột này, sang cái tim của tường này, xin lỗi, rồi xong rồi sang cái, nếu như các bạn bắt tim cột được rồi các bạn lại EQ nó một phát rồi thì chúng ta sẽ có được cái ông này nó sẽ được chia sớt như thế này, và chúng ta có thể là thay đổi nha. Cái này nó sẽ chia xong rồi trong cái khoảng này nó lại chia những ông này nữa, tức là những cái ông này nó đang ông này nó đang phụ thuộc vào hai ông này, và những ông này thì đang phụ thuộc vào nhau. Thì đó là cái cách mà chúng ta EQ, tức là chúng ta khống chế những cái đối tượng này bằng cái thông số, xin lỗi là bằng cái cách chỉnh đều, là cái thứ hai. Và trong cái canh chỉnh đều này thì các bạn cũng để ý cho mình một cái nhỏ nhỏ, đó là các bạn hiển thị test hoặc là hiển thị giá trị của nó cũng được nha, không thì các bạn hiển thị cái con số tổng của cái đoạn này, nếu như các bạn thích chọn như thế này. Và để cho cái này nó không ảnh hưởng đến cái việc mà sau này các bạn ghi chú kích thước, tại vì khi ghi chú kích thước cụ thể thì các bạn tất nhiên là các bạn sẽ không có làm như thế này, các bạn không để cái đường này lại đúng không, thì các bạn cứ làm xong việc của bạn rồi các bạn chỉ việc là chọn đường này và chọn đường này, các bạn bấm delete nha. Cái phím delete ở trên bàn phím thì chắc là mình thì không cần phải chỉ các bạn nữa nha, còn nếu như bạn nào không tìm thấy cái chữ delete ở trên bàn phím thì các bạn bấm cái dấu chéo này giúp mình nha. Đấy, rồi chúng ta bấm delete. Khi các bạn delete những cái đường canh chỉnh này thì nó sẽ hỏi các bạn, Revit sẽ hỏi các bạn một câu rất là đáng yêu là xóa cái này đi rồi thì có xóa bỏ mối quan hệ ràng buộc giữa mấy ông này với nhau không. Tất nhiên là chúng ta giữ lại thì chúng ta bấm OK, còn chúng ta mà không muốn giữ lại cái mối quan hệ này chúng ta bấm Unconstrained nhé. Tất nhiên ở đây chúng ta giữ lại, chúng ta bấm OK. Khi chúng ta xóa đi rồi, sạch sẽ bản vẽ chúng ta rồi, thì lúc này các bạn dù các bạn có di chuyển cái này thì nó vẫn giữ nguyên cái mối quan hệ này. Rồi bây giờ làm sao để biết được là bây giờ cái bản vẽ trống trơn này làm sao mình biết được là cái ông nào quan hệ với ông nào. Đây lại có một cái công cụ nho nhỏ nữa, đây chắc là các bạn cũng ít để ý. Đây cái công cụ, cái nút nhỏ nhỏ ở dưới này, Review Constraint, tức là cho tôi thấy mối quan hệ đi. OK, khi các bạn bấm vào này thì những cái đường kích thước ẩn này, những cái đường quan hệ ẩn này, những cái bắt tay ngầm ở phía sau này nó sẽ hiện rõ một lên đây với cái màu đỏ, và nó tất nhiên là mình để TL, tức là cái độ hiển thị nét dày nó sẽ ra đây. Đây là những cái bắt tay ngầm mà đang nằm bên dưới cái mô hình của bạn. Bạn không thích nó thì tắt đi. Đó là một cái nhỏ nhỏ thứ hai về cái EQ. Cái nhỏ nhỏ thứ ba cũng liên quan đến những cái bắt tay ngầm này, đó là cái cách của các bạn xác lập cái khoảng cách của cửa đến với tường. Các bạn để ý, ví dụ chúng ta có một cái cửa ở đây nha, các bạn có một cái kích thước đến cái tường, ví dụ như các bạn sẽ cho nó hiện ra rồi. Như vậy thì cái này các bạn sẽ cho cái cửa của mình luôn luôn là cách tường là 100 chẳng hạn như vậy, dù bức tường chúng ta có đi đâu chăng nữa. Như vậy thì các bạn sẽ chọn cái kích thước 100 này và các bạn sẽ tạo label cho nó, giống như là khi mà các bạn tạo label cho một cái family đó, các bạn bấm vào đây, các bạn tạo nha, đặt tên cho nó khoảng cách cửa đến tường, và chúng ta chỉ việc là bấm OK thôi. Như vậy thì sau khi các bạn tạo xong thì đối với cái cửa này mình sẽ hiển thị cái này lên, và mình sẽ cho cái này sang cái label này, khoảng cách cửa đến tường. Rồi tương tự như vậy mình cũng sẽ cho cái cửa này nó sẽ canh theo cái nào, nó sẽ canh theo cái này đi, nhưng đảo cái cửa lại. Wow, OK, cho cái này và cho cái này sang cái khoảng cách cửa đến tường nhé. Ở đây có một cái cửa ở đây thiếu một cái cửa nữa, làm một cái nữa. Rồi mình sẽ cho cái khoảng cách cửa đến tường. Rồi xong, bây giờ thử trải nghiệm nha, kéo này qua. Các bạn thấy dù đi đâu về đâu đi chăng nữa thì mấy ông cửa này ông vẫn đi theo cái tường đúng cách 100, khỏe.
chỗ này nó báo là cái tường này nó đang chiếm qua cái cửa này, cho nên là ta đi hơi quá, thí nghiệm hơi quá, mình sẽ đi nhỏ nhỏ nhẹ nhẹ thôi. Rồi các bạn thấy chưa? Rồi những cái này tất nhiên là giống như mấy ông EQ ban nãy, các bạn delete nó đi và giữ lại mối quan hệ nha. Ok, chúng ta muốn thấy quan hệ này, chúng ta bấm Ctrl, các bạn sẽ thấy là những cái cửa này chúng ta đã bị khống chế bằng một cái mối quan hệ ngầm ở bên trong này. Rồi tất nhiên là các bạn muốn bỏ cái quan hệ ngầm này đi thì các bạn chỉ việc là chọn mấy cái này và chúng ta xóa nó đi là xong. Xóa đi đó thì nó sẽ mất cái quan hệ. Để lại quan hệ cho nó nhanh chứ mắc mới gì đâu, đúng không? Đó là cái thứ ba. Rồi cái nhỏ nhỏ thứ tư nha. Rồi mấy ông này cũng tạo quan hệ được nha. Ví dụ như bây giờ các bạn có bố trí một cái bàn, các bạn ghi chú kích thước của nó đến cái mặt tường đi. Rồi cái này các bạn cũng cho nó mối quan hệ được nhá, khoảng cách từ bàn đến tường chẳng hạn như thế. Ví dụ các bạn làm nội thất thì các bạn thích khống chế những cái khoảng cách này. Rồi đây là cái khoảng cách từ bàn đến tường. Ok, bây giờ chúng ta sẽ có một cái đường dim từ đây qua đây. Rồi cho nó một cái khoảng cách từ bàn đến tường, các bạn thấy đây. Như vậy thì dù bức tường này đi đâu về đâu, cái ông bàn này cũng đi theo. Rồi quá ư là mô hình như vậy thì quá ư là ngoan ngoãn nhờ, phụ thuộc vào nhau như thế thì quá ư là ngoan ngoãn. Và các bạn tha hồ điều chỉnh, nhờ các bạn có những cái thay đổi nhỏ nhỏ gì đó, các bạn đỡ phải đi canh chỉnh li ti từng chút một. Cho nên cái nào các bạn tự tin khóa được nhau, các bạn cứ khóa. Khi mà các bạn thay đổi nó quá tay, nó báo là ôi cái thay đổi như thế này sẽ làm vỡ khóa, thì chúng ta sẽ nhớ lại xem là vị trí vỡ khóa là vị trí nào, chúng ta đi kiểm tra lại thôi. Còn lại chúng ta cứ thoải mái nha. Rồi cái nội dung nhỏ nhỏ cuối cùng đó là cái chuyện, ví dụ bây giờ các bạn vẽ cái cửa sổ, cửa sổ hay cửa đi gì cũng được, đối tượng nào cũng được hết. Đây mình làm cái cửa sổ, đây mình để ở đây. Rồi qua bên này mình để một cái cửa sổ ở đây đó. Thì ví dụ như mình để thêm cái cửa sổ ở đây, mình để thêm cái cửa sổ ở đây. Bây giờ mình muốn là canh chỉnh cái cửa sổ này theo cửa sổ này thì dễ nè, làm đây một cái nha. Cái cửa sổ thì bao giờ cái model nó cũng có cái đường tim đó, chúng ta EQ cái cửa này nó nằm chính giữa cái tường này. Rồi giờ tường này đi đâu về đâu thì cái cửa đi theo đó. Rồi chúng ta lại AL cái trục canh của cái cửa sổ này với lại cái trục canh của cái cửa sổ này, khóa lại. Như vậy thì chúng ta sẽ có là giữ được cái sự đối xứng của hai bên như thế này. Nó đi đâu thì cái canh chỉnh như thế nào thì cái cửa này nó sẽ đi theo. Tương tự như vậy chúng ta cũng làm thêm một cái nữa qua đây, qua đến tim tường này đi đó, EQ. Vậy thì AL thêm ông cửa sổ mặt này với ông cửa sổ mặt này. Rồi chúng ta tạo mối quan hệ cho các cái đối tượng ở trong này, nó hết sức là như vậy nhẹ nhàng. Các bạn di chuyển lên, ví dụ như đây, di chuyển lên một tí, các bạn thấy cái cửa nó luôn luôn là chính giữa. Muốn hiện chính giữa như thế nào thì ban nãy mình có nói các bạn rồi, các bạn chỉ việc là value là xong nha. Rồi xong, còn lại thì xóa đi để cho sạch vặn vẽ, delete nhưng mà giữ lại mối quan hệ. Rồi cái mô hình của bạn bây giờ nó rất là tuyệt vời. Các bạn thích thay đổi kiểu gì thay đổi. Tất nhiên là cái chỗ này chúng ta chưa thay đổi nha, chỗ này chưa ràng buộc với nhau. Những ông nào mà đã ràng buộc với nhau rồi thì thực sự mà nói thì nó rất là khỏe. Ví dụ như thậm chí cái ông này hoặc là ông này chẳng hạn như thế. Thôi ông này thử xóa đi, chẳng hạn như thế. Đây hiện hết tất cả các mối quan hệ đây. Rồi bây giờ chọn những đường này, đường này, đường này, khoảng cách từ cửa đến tường. Rồi quá tuyệt vời luôn. Bây giờ làm gì thì làm, tất cả mọi thứ nha, làm gì thì làm. Đó các bạn thấy là đây cái cửa nó sẽ báo lỗi là cái khoảng cách này nhỏ quá. Rồi thì cái vị trí cửa nó vẫn giữ nguyên cho chúng ta đó. Thì đó là toàn bộ những cái nhỏ nhỏ mình muốn nói đến ở trong mỗi clip mang tính chất giải trí này cho các bạn.
Hy vọng các bạn có được những cái niềm vui, những cái tiện dụng khi các bạn sử dụng những công cụ nhỏ nhỏ này vào trong công việc của bạn với Revit nha. Nếu như các bạn cảm thấy hay và có ích cho các bạn thì hãy like giúp mình nha, like và comment để tương tác cho cái clip này nó trôi nổi thật nhiều ở trên YouTube, để cho mọi người cùng đến xem, cùng đến chia sẻ và cùng đến like lại comment cho mình, rồi mình lại ngồi mình trả lời các cái comment của bạn cho vui nhé. Đồng thời cũng biết được cái tâm tư nguyện vọng của bạn muốn làm những cái gì, muốn biết những cái gì, để những cái nội dung ở trên kênh nó sâu sát với lại nhu cầu của bạn hơn nha. Xin chào và hẹn gặp lại, chúc ngủ ngon nha.